Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với kênh YouTube của Brand PC. Và trong cái video này thì mình sẽ không chỉ giới thiệu cho anh em về các cái sản phẩm phần cứng như video trước nữa. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em một cái phần mềm tăng tốc hiệu suất AI được phát triển bởi Intel, OpenVINO, và kết hợp với nền tảng Intel Camera Intel Ryzen D400 series. Và anh em hãy cùng mình tìm hiểu chúng trong cái video này nhé. Mình là An từ Brand PC. OpenVINO là một cái mã nguồn mở được phát triển với Intel, và cái đặc điểm chính trên cái phần mềm này là nó giúp tối ưu hóa cái mạng neuron để có thể suy luận nhanh trên các cái nền tảng phần cứng của Intel như là CPU, GPU, FPGA, IPU, vân vân. Và dành cho những anh em phát triển các cái giải pháp AI là lý do gì để mà sử dụng cái bộ công cụ OpenVINO này? Có nhiều lý do để mà sử dụng OpenVINO, nhưng có lẽ lý do quan trọng nhất đó là về hiệu suất đào tạo mô hình AI. Việc đào tạo các cái mô hình Deep Learning này, các cái mô hình AI thì cần phải sử dụng các cái phần cứng cực kỳ là khủng với cấu hình cao. Những cái thiết bị mà chúng ta sử dụng thì thường có hạn chế về khả năng xử lý cũng như hạn chế về bộ nhớ nữa. Chúng ta muốn cái mô hình của mình thì được đào tạo trên nhiều phần cứng khác nhau, và đó là lý do tại sao cái OpenVINO được phát triển. Thì OpenVINO với sử dụng một cái API chung thì giúp cho các cái mô hình Deep Learning của anh em được đào tạo trên nhiều các cái phần cứng khác nhau. AI thì được hoạt động dựa trên các cái mô hình được đào tạo cụ thể, và nếu các cái dữ liệu được đào tạo càng nhiều và càng đa dạng thì cái mô hình đó mang lại cái độ chính xác càng cao. Và ngày nay thì các cái mô hình được trực quan được đào tạo dựa trên các cái dữ liệu liên quan. Ví dụ như là nếu mà anh em phát triển các cái mô hình nhận diện khuôn mặt thì anh em sẽ sử dụng các cái dữ liệu liên quan đến đặc điểm trên khuôn mặt. Và tuy nhiên thì những cái hình ảnh này thì thường là 2D, cung cấp cái dữ liệu hai chiều mà không có cái dữ liệu độ sâu nào liên quan. Bởi vì cái dữ liệu độ sâu này cũng khá là quan trọng khi mà ứng dụng trong các cái tính năng nâng cao. Ví dụ như là làm thế nào để mà anh em có thể phát hiện được đó là một người thật hay là hình ảnh của người đó. Và đó là lý do tại sao mà Intel phát triển các cái dòng camera 3D Intel Ryzen, cung cấp thêm các cái độ sâu, chiều sâu của vật thể cho các cái mô hình AI. Và kết hợp cái bộ công cụ OpenVINO giúp cho các cái mô hình AI phức tạp được xử lý một cách nhanh hơn và chính xác hơn. Về các cái dòng camera 3D thì Intel cũng phát triển các cái dòng D400 series với đa dạng camera để cho anh em tích hợp vào các cái giải pháp khác nhau. Ví dụ như là về sản phẩm camera Intel Ryzen D405 này chẳng hạn, thì nó có cái phạm vi ngắn thì khoảng 7 đến 50 cm thôi, nhưng mà nó có độ chính xác cực cao khi có thể phát hiện được cái vật thể nhỏ tới 0,1 mm, thì giúp cho nó ứng dụng vào trong các cái giải pháp như là phát hiện vết nứt bề mặt sản phẩm, hay là dùng trong các cái cánh tay robot để có thể gắp được những vật thể nhỏ trong dây chuyền sản xuất. Và nếu mà anh em cần các cái camera có cái phạm vi khoảng cách xa hơn đến 3 mét chẳng hạn, thì chúng ta có dòng D415 này. Dòng này thì có cái trường nhìn ổn để giúp cho anh em ứng dụng vào trong các giải pháp ví dụ như là nhận diện khuôn mặt chẳng hạn. Đó. Và cần cái trường nhìn xa hơn, cần cái trường nhìn rộng hơn D415 thì chúng ta có dòng D435 này, và các biến thể của nó như là D435F, D435i, với có thêm các cái EMU này, giúp cho nó ứng dụng vào các cái robot ARM cực kỳ là ổn. Và một cái dòng nữa của Intel Ryzen là dòng D455. Dòng này thì có cái phạm vi hoạt động có thể nói gần như là xa nhất
với phạm vi lên đến 6 mét, nhưng nó lại có cái độ chính xác cao, chỉ là 2% trong phạm vi 4 mét thôi, thì giúp cho nó ứng dụng trong các cái giải pháp robot ARM cần di chuyển với tốc độ nhanh nhưng mà vẫn có thể được bao quát được môi trường xung quanh để có thể tránh vật cản. Mình sẽ thử triển khai một cái model với OpenVINO. Ở đây mình sẽ vào cái trang Model Zoo của Intel. Ở trong phần model thì có rất nhiều các cái mô hình được tối ưu hóa của Intel này, hoặc là các cái mô hình công khai. Thì đối với các cái mô hình này thì chúng ta sẽ có các cái thông tin, các cái tập dữ liệu đầu vào input và input này, output này. Và để triển khai một cái model trên OpenVINO thì đầu tiên chúng ta sẽ kích hoạt cái môi trường OpenVINO này, tạo một cái thư mục cho cái bản demo. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tải các cái model về. Ở đây thì mình sẽ print all để xem tất cả những cái mô hình có sẵn có thể tải được về. Và mình sẽ chọn một cái mô hình bất kỳ chẳng hạn. Ở cái bước thứ hai là cái bước tối ưu hóa mô hình. Cái bước này khá quan trọng. Nó có tác dụng là nó sẽ triển khai được mô hình trong các cái phần cứng bị hạn chế. Cái việc tối ưu hóa mô hình xong thì nó sẽ xuất ra hai cái tệp định dạng là XML và tệp pin. Đó. Và mình sẽ sử dụng hai cái tệp này cho cái bước tiếp theo là bước chạy suy luận trên các cái nền tảng phần cứng của Intel. Đấy, ở đây thì mình sẽ chạy và nó sẽ hiện ở đây là 56 fps cho mình khi mà mình chạy trên CPU này. Đó, và 115 fps khi mà mình đang chạy trên GPU. Bước cuối cùng là mình sẽ triển khai ứng dụng vào thực tế. Để có thể tải về và sử dụng cái phần mềm OpenVINO Toolkit thì có khá nhiều cách. Thì một số cách mình sẽ hướng dẫn anh em, ví dụ như là truy cập vào OpenVINO Notebook từ GitHub chẳng hạn. Ở đây thì kéo xuống cái phần installation guide này, phần hướng dẫn này, thì nó có đầy đủ luôn, đầy đủ khi anh em sử dụng các cái nền tảng ở Windows, Ubuntu, Mac OS này, vân vân. Đó. Và nó hướng dẫn anh em các cái bước mà sử dụng cái bước triển khai model trên OpenVINO. Đó. Hướng dẫn anh em một số cái sử dụng cái API của OpenVINO này, triển khai và tối ưu hóa model này. Sử dụng các cái model có sẵn từ Intel này. Đó. Training model từ cái khung TensorFlow và convert sang OpenVINO, và sau đó là sẽ chạy demo dựa trên các cái nền tảng phần cứng của Intel, dựa trên chip CPU và đặc biệt là sử dụng trên các cái camera Intel Ryzen. Hy vọng là cái video lần này sẽ giúp anh em hiểu được phần nào về cái bộ công cụ OpenVINO. Và ngoài ra thì Brand PC cũng là nhà phân phối chính hãng các cái sản phẩm Intel Ryzen D400 series với chính sách bảo hành chính hãng 1 đổi 1 trong vòng 12 tháng. Và anh em muốn sở hữu sản phẩm này một cách sớm nhất cũng như được hỗ trợ một cách tốt nhất thì anh em hãy liên hệ với Brand PC qua thông tin hiển thị ở phía trên màn hình hoặc click vào đường link ở phía dưới phần mô tả.
Và anh em cũng đừng quên ấn like, subscribe và ấn chuông đăng ký kênh để không bỏ lỡ cái video tiếp theo đến từ nhà FriendPC. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau.